Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món chè bột bán nè, kết hợp với nước màu lá cẩm với nhân đậu xanh nè. Chè béo bùi, dai dai mềm mềm, chè ngon dễ làm thì mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Trước hết là mình dùng ở đây 100g bột năng để tạo độ dai. Còn này là 200g bột bán khô, thì các bạn rửa sạch rồi cái mình ngâm nước khoảng nửa tiếng cho bột bán nó nở trước một cái ha. 500ml nước lá cẩm thì mình nấu từ cái lá cẩm tươi các bạn nấu lên cho nó sôi khoảng 5 phút là sẽ có được cái hỗn hợp nước màu đẹp vậy nè. Rồi cho hết 200g bột bán vào trong chảo để mình bắt đầu nấu. Thêm vào nửa lít nước lá cẩm luôn. Hôm trước thì mình đã chia sẻ với nước lá dứa rồi, hôm nay mình chia sẻ với lá cẩm. Bắt lên trên bếp ha, các bạn để lửa nhỏ thôi. Mình nấu cho hỗn hợp bột bán này nó sôi bùng lên. Cái lá cẩm này mà muốn màu đẹp thì các bạn cho nhiều, còn muốn màu mà nó tím tím nhạt nhạt thì các bạn cho cái lá cẩm ít thôi, thì mình nấu nó sẽ ra màu nhạt hơn. Nấu chút xíu thì hỗn hợp nó cũng sôi, nó sôi lên là nó nở, nó sệt sệt lại vậy nè, chứ nó không có quá lỏng đâu. Các bạn vẫn đảo đảo đều đều để cho nó sệt sệt lại chút xíu nữa, nó sôi lên chút nữa ha. Mình cho màu này là đậm nè, nên là ra cái màu hồng. Còn các bạn cho ít thì nó sẽ ra màu tím. Đảo một chút nữa rồi cái mình tắt bếp luôn. Trong lúc bột bán còn nóng thì các bạn chia nhỏ cái bột năng ra, mình cho vô từ từ, tạo độ kết dính cũng như là tăng thêm cái độ dai ngon cho chè đó. 200 bột bán, 100g bột năng là mình thấy nó vừa ăn Còn các bạn mà không thích dai nhiều thì mình giảm bột năng lại cũng không sao luôn. Cứ trộn đều đều vậy nè, cái thả vô từ từ, đừng có cho hết một lần nha, nó dễ ốc trâu lắm nó sẽ không có quyện đều. Mình trộn từ từ vậy bột bán và cái bột năng nó mới quyện đều. Bây giờ thì thấy nó khô lại và nó quyện thành khói. Còn này là 200g đậu xanh khô mình nấu chín nè. Các bạn nấu cho nó chín mềm, cho nó hơi khô một chút ha, rồi cái cho vào trong chảo, bắt đầu mình xinh nhân. Thì mình thêm vào đây chút xíu muối, khoảng 2 muỗng canh đường nữa đi, cho nhân nó ngọt ngọt một chút. Rồi đảo đều ở trên bếp vậy nè. Thích cho nó béo hơn thì có thể cho thêm chút xíu nước cốt dừa vào trong nhân, còn không thích thì thôi mình xên không vậy. Xên vậy thì nó khô, nó nhanh hơn. Đảo chút xíu đường nó tan ra là mình thấy nhân nó được rồi ha, là tắt bếp được rồi. Quay trở lại bột bán mình để nãy giờ nó cũng nguội bớt, các bạn sẽ nhồi sơ lại một cái. Để cho nó chống dính thì mình mang cái bao tay bọc, hoặc là nếu mà không có thì các bạn thoa nước vào trong tay, nó sẽ không dính tay. Rồi bây giờ bắt đầu mình gói bánh nha. Không cần vo viên nhân trước gì đâu, lấy một viên nhân vậy nè, cái xay qua bên đây mình lấy một miếng bột, túm nó lại. Bột này nó dễ bám lắm, các bạn cứ túm đều một cái là nó bám cái mép liền. Nhớ là phải có miếng dầu ăn vào trong tay hoặc là nước nha, không thôi nó dính tay. Vậy là xong. Cũng làm tương tự, mỗi một cục bột cái mình cho miếng nhân vô. Không có cần phải chính xác là bột nhiều hay nhân nhiều đâu, túm cho nó đều, đừng có cho nó ló nhân ra là được rồi. Làm vậy gọn gàng, đơn giản ha, khỏi cái vo viên nhân trước chi mất công. Thì cái kiểu này các bạn cũng có thể áp dụng cho bánh bột bán hấp luôn, ăn cùng với nước cốt dừa. Còn hôm nay mình chia sẻ là cái chè bột bán nấu cùng với nước cốt dừa. Ăn chè hay là ăn bánh hấp gì cũng ngon hết. Làm xong hết rồi nè, cho hết vào trong chảo rồi bắt đầu đi luộc. Nhớ là phải nấu nước sôi mình thả vô ha, chứ không thôi các bạn thả vô sớm quá nó dễ bị rã cái bột bán ra lắm Vo cho nó hơi chặt chặt một chút, thả vô từng viên, rồi đẩy nhẹ nhẹ để cho nước nó sôi, để bột bán nó chín. Đây là cái cách mà mình luộc. Ngoài ra các bạn cũng có thể hấp luôn. Luộc thì nó nhanh hơn nhưng mà phải kỹ, không thôi là nó dễ bị bể cái phần bánh bột bán ra đó. Đẩy nhẹ nhẹ thôi ha, đừng có nặng tay quá, nó lòi nhân ra. Mình sẽ cho vào đây 500ml nước cốt dừa nè. Rồi các bạn thêm vào đây 300ml nước lọc nữa để nấu chè. Dằn thêm nửa muỗng cà phê muối. Cùng với ở đây là 200g đường cát, thích ngọt nhiều hay ngọt ít thì các bạn cứ thêm ha,
không cần phải chính xác giống như mình đâu. Khuấy đều một cái rồi bây giờ bắt lên trên bếp mình nấu cái nước cốt này. Cho nó sôi nhẹ lên cái là được rồi. Vớt cái bột bán để cho nó ráo nước rồi cho vô phần nước cốt dừa. Nhớ là nó ráo nước, không thôi nó lon cái màu ra không đẹp ha. Nước cốt dừa cũng sôi nhẹ nè. Cứ vớt lên cho nó ráo. Cái màu của lá cẩm á, nó ra cái phần nước cũng đẹp nữa. Các bạn cứ vớt từ từ lên rồi cái mình thả qua. Nấu cùng với nước cốt dừa cho nó ngấm cái nước cốt và cái đường á vô cái viên chè của mình ăn nó mới ngon. Thả qua thì nấu lửa vừa thôi, đừng có nấu lửa lớn quá ha. Cái viên bột bán này nó dễ nở lắm. Chỉ cần mình nấu riu riu cho nó thấm nước cốt dừa đường là được rồi. Lúc này bột bán nó chín rồi ha. Mình nấu, mình luộc cho nó nổi lên trên mặt rồi nó chín. Khi luộc mình đừng có để lửa lớn. Nấu chút xíu nó sôi bùng lên nữa là được rồi. Một món chè vừa ngon vừa đơn giản nè. Chè hôm nay là mình nấu cái độ béo cũng vừa ha. Tại vì mình có pha thêm nước. Còn các bạn thích béo hơn thì cứ dùng hoàn toàn bằng nước cốt dừa không là chè béo ngon lắm. Ngon quá chừng ha. Màu sắc rất là hấp dẫn luôn. Có những cái viên hồi nãy mà mình làm á, bám bột nó chưa chặt á, nó cũng hơi bị lòi nhân ra bên ngoài một chút nhưng mà không sao hết. Vẫn ngon luôn. Nó không có bị lềnh nước đâu. Chan chè có nước cốt dừa sẵn, các bạn ăn cả ngày nó vẫn ngon. Còn mình làm bánh á thì để ở bên ngoài nó dễ bị khô. Còn nó ngâm ở trong nước cốt dừa vậy nè, nó mềm, nó không khô mà nó lại có độ dai dai ngon nữa. Thấm đường vào trong nó cũng ngọt đậm đà. Viên chè bột bán, thay vì các bạn nấu bột nếp để có chè trôi nước thì hôm nay mình làm cái kiểu bột bán nó sẽ lạ miệng và ngon hơn nhiều so với các bạn làm chè trôi nước luôn. Bây giờ mời các bạn cùng thử ha, chè bột bán lá cẩm nhân đậu xanh cùng với mình. Ngon lắm, béo, thơm, ngọt, có nhân đậu xanh ở bên trong bùi bùi béo béo á, ăn nó ngon hơn. Còn cái này mà các bạn làm bột bán không thì ăn nó cũng ngán lắm, có thêm đậu xanh nó không ngán. Viên chè tròn vo luôn, nở đều và ngâm ở trong nước cốt dừa cả ngày nó cũng không có bị rã thì chè nó mới ngon. Đây, các bạn cứ để yên vậy nè mình ăn. Còn qua ngày hôm sau á, thì nước cốt dừa này các bạn khuấy đều á, là nó dễ bị hôi ha. Mình ăn trong ngày là ngon nhất à. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký, ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là cửa hàng kênh của mình để lựa chọn thêm sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.